Chào mừng các bạn đã đến với Gen Z Chuyển. Đây là một chương trình mượn những lá tarot để trò chuyện với Gen Z. Mỗi một tập thì chúng mình sẽ mời một Gen Z nổi bật về để cùng lắng nghe những cái câu chuyện xung quanh cuộc sống của bạn. Có thể là câu chuyện về tính cách, công danh, sự nghiệp và thậm chí là tình duyên của bạn. Mình là Đạt Hà, host và cũng là người đọc bài ngày hôm nay. Và khách mời của ngày hôm nay đó chính là Minh. Hello, xin chào mọi người, mình là Minh, mình là một singer-songwriter và rất là vui được tới ngày hôm nay. Minh đã xem tarot bao giờ chưa? Một lần thôi nhưng mà cũng không lâu. Và Minh cảm thấy cái lần xem bài đấy như thế nào? Cũng đáng sợ, cho nên là mình thực sự thì khi mà mình làm tarot thì mình cũng, nếu mà nó tiêu cực thì mình cũng bỏ quên, và nếu mà là tích cực thì mình lại ok, mình tin. Cái lá bài đầu tiên mà mình muốn bóc thì đó sẽ là lá bài đại diện cho tính cách của mình. Thì bây giờ mình sẽ bóc thử một lá bài. Ok. Trời ơi, a clown. Có lo lắng không? Một chú hề thôi. Okay. Rồi, tập trung năng lượng nào. Ok. Ngón tay của mình hướng về lá bài nào? Ok. Loner. Lá bài này cho thấy là Minh đang có những cái dự định mới, đang trầm ngâm và đang học cách nhìn sâu bản thân mình. Có phải là bạn là một người luôn rất là chịu khó dành thời gian để nhìn sâu ở bên trong không? Mình thích dành thời gian cho bản thân nhiều. Giống như viết nhạc. Thường thì mình cũng không có thích chia sẻ cho nhiều người giống như những cái cảm xúc của mình đó, nên là bằng việc sáng tác thì mình xả ra hết. Có bao giờ Minh cảm thấy là cái giai đoạn sáng tác của mình nó bị chững lại không? Có. Mình nghĩ là trong 2021 thì mình cũng không ra ngoài đường được á, nên là có những cái tất cả những bài hát của mình viết về những cái trải nghiệm của mình, những cái câu chuyện của mình, nên là khi mà mình ở nhà mà mình không có trải nghiệm gì hết, mình cũng không có nhiều chủ đề để viết. Nhưng cái trải nghiệm lúc đấy của mình thì là chủ yếu là xoay quanh những mối quan hệ như thế nào? Những mối quan hệ của mình, bạn mình, những cái suy nghĩ trong đầu mình, những cái suy nghĩ tiêu cực. Bởi vì là mình là một người chịu khó nhìn sâu bên trong ấy, nên mình sẽ nhìn thấy những cái tính cách của riêng mình. Nhưng có bao giờ mình nghĩ là mình cũng phải nhờ một người nào đấy nhận xét về mình không? Mình sợ hỏi lắm. Mình không dám hỏi. Tại sao? Mình sợ biết sự thật. 3 nét tính cách đặc trưng của mình mà mình sẽ nói với mọi người là gì? Nghĩa là vui tính, hòa đồng, nhây. Nếu mà mình có một cái câu chuyện vui gì mình nói hoài chừng nào hết vui thôi. Nhưng mỗi người mình có một cái inside joke, nên là khi mà mình gặp người đó thì mình sẽ đem cái đó lên mình nói để mình tạo một cái mối quan hệ nó mạnh hơn. Nếu mà xếp theo thứ tự như thế này nhá, gia đình, bạn bè và tình yêu, trong 3 cái đấy thì cái nào sẽ đứng nhất? Gia đình, rồi tình bạn, rồi tình yêu. Đúng. Y chang. Tính cách của mình bình thường là như vậy. Tính cách trên sân khấu thì sao? Trên sân khấu thì mình là một người tự tin hơn, nhiều năng lượng hơn. Giống như là khi mà mình chơi với bạn thì mình vẫn vui, nhưng mà khi mà mình về nhà thì mình cũng im lặng hơn, mình bình tĩnh hơn và mình cũng ít nói hơn. Và khi mình lên sân khấu thì mình là chủ đạo năng lượng, nên là mình phải tỏa nó ra. Mình đi xuống thì mình bị nhưng mà cái adrenaline nó hot đó, là mình phải ôi trời ơi. Và làm cách nào để mình có thể lấy lại cái nguồn năng lượng đấy? Thực sự thì ngồi một chỗ thôi, không suy nghĩ nhiều, bởi vì mình là người cũng suy nghĩ quá nhiều, overthinker, nên là khi mà mình bị cảm thấy tiêu cực này, mình chỉ ngồi lại và mình cân nhắc bản thân là it's okay, like it's not that bad, Có một điều mà nhiều người nói về Minh rồi á, là cái phong cách âm nhạc của mình. Ok. Cái này chắc là quá nhiều người hỏi rồi đúng không? Nhưng mà bây giờ đặt cho mắt một điều là không biết là cái tủ quần áo của mình có phải là chỉ có trắng và đen? Yes. Trắng và đen thôi đúng không? Yeah. Tại sao lại thế? Tại sao không có một màu khác nổi trội hơn hẳn? Mình nghĩ là khi mà mình mới bắt đầu ra nhạc á, mình muốn một cái điểm gì đó mọi người chú ý vào, và mình chỉ muốn mọi người chú ý vào âm nhạc mình thôi. Và khi mà mình lên sân khấu như vậy, áo trắng quần đen cho nó đơn giản, và mình nghĩ là sau một thời gian á thì mọi người cứ hỏi ngoài sao cứ mặc một bộ đồ hoài, mọi người càng hỏi thì mình càng mặc như là làm cho tới vậy, Và bây giờ mình nghĩ là mình đa dạng, chỉ only black hay là chỉ có trắng thôi, giống như là branding. Nhưng mà trước khi mình ý thức được về cái việc branding của mình, thì cái màu sắc nó vẫn thế à? Hồi trước thì mình cũng có mặc những cái màu khác như là denim, màu xanh như vậy, nhưng mà thường thì mình thích những cái màu minimal, cũng không quá bắt mắt, Nếu mà không được chọn trắng và đen, mà chọn một màu sắc khác đại diện cho tính cách của mình, thì đó sẽ là màu gì? Mình nghĩ màu xanh, màu denim. Mình nghĩ là mình cũng là một người đơn giản, denim nó cũng đơn giản.
Từ từ nhá, tự dưng bây giờ mình lại thấy có một cái sự đối lập với nhau. Một cái thì là bản sắc cả âm nhạc đúng không, thì là sẽ hoặc là một cái suy nghĩ gì đấy nó rất là over, đôi khi là nó over, nó nghĩ quá nhiều. Nhưng mà một cái thì mình lại chọn là hướng đơn giản. Đấy là lý do vì sao mà mình muốn là sẽ có một sự cân bằng đúng không, tức là một cái vấn đề mà đối với mình mà trước kia thì mình có thể thấy nó lớn, nhưng mà sau khi mà mình học được cách cân bằng cảm xúc ấy thì mình lại thấy nó không có vấn đề gì. Mình nghĩ lúc mà mình còn nhỏ thì mình rất là quan trọng và đặt cao cái vấn đề mọi người suy nghĩ gì về mình. Giống như là mình làm cái này họ sẽ nghĩ làm sao. Nhưng mà càng lớn thì mình nghĩ là ok, mình cứ làm mình thôi. Còn nếu mà mình quan trọng cái đó quá thì mình sẽ mất đi cái chất của mình. Lúc nãy mình còn nói đến một ý là khi mà mình lo lắng quá trước khi ra mắt một bài hát ấy thì sẽ có mọi người là ủng hộ hoặc là khuyến khích hay là như thế nào đấy. Thì mình có nghĩ là việc có những cái người đồng hành, những cái người mentor, những cái người bạn bè với mình mà hiểu mình, hiểu năng lực của mình là quan trọng không? Rất là quan trọng. Bởi vì có nhiều lúc mình không phải là người tin tưởng vào mình nhất, giống như là có những lúc đó và mình cần những người nhắc mình lại đừng có suy nghĩ quá, đừng có tiêu cực quá. Mình nghĩ là khi mà mình ra bài Fake Happy, cái bài debut single của mình, bởi vì mình đã đợi 3 năm, mình đã viết Fake Happy vào năm cuối năm 2017, đầu năm 2018 và nó đã ra 2020. Và lúc đó thì mình cũng nói mình đợi lâu quá, nó có bị gì không, như là mặc dù mình vẫn tin vào bài hát đó và mình vẫn nghĩ nó vẫn có ý nghĩa, nhưng mà mình nói mình đợi lâu quá rồi, mọi người có vẫn quan tâm đến cái bài hát này không? Nhưng mà tất cả mọi người vòng mình là nói là no, cái bài này it's timeless, you know. Mình có bạn thân, nhiều bạn thân không nhiều, nhưng mà có một vài người. Họ có hay nhận xét về mình không? Là tao thấy mày có cái tính cách này rất là hay đấy, tao thấy mày có những cái thứ này mà mày phải phát huy, mày đừng có tự ti về nó, thì họ có hay nói như thế không? Cũng có, nhưng mà mình nghĩ mình với bạn mình cũng không có quá là deep với nhau á, như là mình có những thứ bạn mình nói tâm sự với mình mà mình cũng không dám tâm sự lại. Nhưng mà mình không dám đặt vấn đề mình lên người khác á, nên là mình chỉ thích lắng nghe thôi, mình là người lắng nghe trong cái nhóm. Đấy là lý do vì sao mà mình có thể viết ra những đúng rồi. Có nhiều lần mọi người hỏi là ủa sao viết nhiều break up vậy? When were you in a relationship? Like, I don't know. Tại mình không nói cái gì, mình không có chia sẻ, nên là khi mà mọi người nghe trong những bài hát của mình, có nhiều người hơi bị sốc á. Mình là một người luôn luôn chọn chia sẻ những cái cảm xúc thầm kín nhất của mình vào âm nhạc. Mình có bao giờ nghĩ là âm nhạc ấy thì giai điệu là một phần, nhưng mà cái lời hát của mình nó cũng bị hạn chế không? Bởi vì là mình cũng không thể nào truyền tải cả một câu chuyện mà mình sẽ phải cô đọng nhất những cái nội dung vào những cái câu hát đấy. Thì người ta sẽ hiểu một phần nào đấy thôi, còn người ta sẽ không hiểu hết về cái câu chuyện đằng sau. Mình có nghĩ như thế không? Thực sự thì khi mà mình viết nhạc thì mình luôn luôn để cái câu chuyện like ở trên hết mọi thứ. Mọi người nghe nhạc thì mình cũng muốn mọi người interpret cái bài hát theo ý họ, giống như là họ hãy xem mình trong cái câu chuyện của mình, chứ không phải là mình cái này là xảy ra tôi, là bạn hãy nghe tôi kể câu chuyện của tôi. Mình muốn họ đặt họ vào những cái đôi giày của mình và họ cũng cảm nhận được và đồng cảm được với những cái lời hát. Đấy có thể là lý do vì sao mà mọi người nghe nhạc của mình xong rồi thấy là bài hát này đang viết về cho tôi hả? Yeah, đúng rồi. Và mình cảm thấy rất là vui khi mà có nhiều người nhắn tin mình vậy. Có một lần mình làm một show tại Capital Studios hồi 2021 và có một bạn tới với mình và họ nói là cái bài hát này đã giúp họ vượt qua cái giai đoạn trầm cảm. Và thật sự thì mình cũng là lúc đó mình cũng không biết nói cái gì, mình cũng oh my God. Tại bởi vì khi mà mình viết những bài hát đó thì mình cũng trải qua cái giai đoạn đó và cái việc sáng tác thì nó cũng giúp mình rất là nhiều, nên là khi mà mọi người nói nó giúp mọi người thì mình cũng như là không biết nói gì luôn. Mình thấy rất là vui khi mà nó khác khi mà một người tới với mình và họ nói mà mình nhìn vào mắt họ. Mình từng trải qua những cái giai đoạn mà cái cảm xúc của mình chạm đáy ấy, lúc mà mình 17-18 tuổi đúng không? Thế mình có nghĩ là sau những cái giai đoạn mà mang tính cột mốc như thế thì cái tính cách của mình nó bị thay đổi hoàn toàn không? Khi mà mình trải qua cái đó thì khi mà mình lớn lên đó, mình vui hơn mọi thứ, như là không có cái gì có thể làm mình sợ lại nữa. Nên là mình đã chạm được cái đáy vậy đó. Nên là bây giờ mình cảm thấy là ok, mọi thứ mình có thể vượt qua nếu mình bình tĩnh và mình cứ chill. Ngoài âm nhạc ra thì cách nào mà mình có thể dùng để chill đó? Mình coi phim, mình coi TV, YouTube. Mình rất là thích coi YouTube. Dạo gần đây thì uống rượu.
Thế thì chắc là mình cũng sẽ hơi tò mò một chút là cái cái con đường công danh sự nghiệp của mình là sẽ như thế là tiếp theo đúng không? Công danh sự nghiệp. Có ai xem tử vi không? Không, mình không dám. Okay. Xem tử vi thì không dám, nhưng mà xem tarot thì dám. Lần này cũng là một năng lượng này sẽ tần lớn hơn một chút xíu, bởi vì mà là gì bố? Hoặc là nó báo một bên đây rồi. The world. Cái lá lúc nãy bị rơi ra này. Vậy hả? Really? For real? Yeah. Oh no. Okay. Về mọi người hãy về xem lại clip này nhá. Lúc nãy có một lá rơi ra xong rồi mình kiểu cất vào xong rồi. Vậy hả? Tiếp tục là lá này. The world. Thế giới trong tay bạn. Mình đang có rất nhiều cái nguồn lực trong tay, và có một trạng thái là nó hơi thỏa mãn một xíu, là mình đang cảm thấy là mình đang đi đúng hướng rồi. Và thì bây giờ là cái kế hoạch trong tương lai của mình sẽ như thế nào trong đầu năm tới? Đầu năm tới hả? Mình có một vài dự án với nghệ sĩ quốc tế. Có một bài hát với Mỹ Anh, và một bài hát mình với Mỹ Anh viết từ năm 2019 và bây giờ phải định ra. Đôi khi có những bài hát mà mình thường dành rất nhiều năm mới phát hành bài hát đấy, thì có phải là những cái thời gian mà mình chờ đợi như thế là để mình thêm thắt những cái gì khác không? Thêm thắt lời hát rồi thêm thắt những cái giai điệu mới? No, thực ra thì cái bài hát đó thì Minh với Mỹ Anh này cứ nói là chừng nào ra vậy, nhưng mà cũng chưa có tìm một cái thời gian đúng mới ra, nên là mình nghĩ là tháng 2 này là một cái thời gian good time. Bài hát đấy là nói về sự trưởng thành, sự growth. Sự phát triển. Sự phát triển, yeah. Có phải là mỗi cái bài hát trong cái hành trình âm nhạc của mình nó đều đại diện cho một cái giai đoạn khác nhau không? Cái giai đoạn 17, 18, 19 tuổi thì những bài hát nó cũng rất là buồn và nó rất là tiêu cực. Tuổi 20 thì nó vẫn tiêu cực nhưng mà một cái tiêu cực khác. Đó là bài hát gì nhỉ? Bài hát tuổi 20 sẽ là bài hát gì đại diện cho? I've Got Us, nó cũng là một bài hát về tình yêu giữa bạn bè và luôn có nhau. Nhưng mà trong bài hát đó thì mình có nói là mình mắc rất là nhiều sai lầm nhưng mà bạn vẫn ở bên tôi, dạng nó nghe hơi sến nhưng mà đọc nó cũng không có sến đâu. Hiện tại thì sao? Bài hát đại diện cái bài gần nhất là Heartbreaker, là một bài hát thì nó cũng nó cũng hơi dữ dằn một tí xíu. Nó khác với những bài hát kia của mình, bởi vì nó không có như là slow, nó up tempo, nó dữ, nó rất là thẳng thắn. Heartbreaker là một bài mình rất là thích biểu diễn live, bởi vì nguyên cả cái khán phòng nhảy chung rồi nó rất là high energy. Thì mình cảm giác như là bài Heartbreaker nó là giống một cái sự bùng phá, một cái sự thậm chí là nó hơi gào thét bên trong, đúng không? Phải là người đã phá vỡ trái tim tôi nên bây giờ tôi phải how dare you. Tức là khi mà mình ra mở bài hát, mình release cái bài hát đó thì sẽ có những cái người nhận xét về bài hát này mà với rất nhiều tính từ khác nhau. Thì cái tính từ mà người ta dùng nhận xét phổ biến nhất là gì? Cái tính từ phổ biến nhất là mình nghĩ là sốc, bởi vì nó rất là khác với những bài hát kia của mình, và đó là một cái cái synth của cái bài hát đó, mọi người rất là thích cái synth. Và mình nghĩ là và cái bài hát đó nó cũng là spatial audio, nên là Heartbreaker là bài hát đầu tiên ở Việt Nam ra dạng spatial audio trên Apple Music. Nhà mình cũng cảm thấy rất là vinh dự khi mà được ra cái đó. Mình là một người mà cần rất nhiều cảm xúc để sáng tác, bởi vì mỗi bài hát thì đều có một cái phần của con người mình ở trong đó. Có cái bài hát nào mà mình chưa trực tiếp trải nghiệm nó nhưng mà mình vẫn viết ra được một cái nét tâm trạng như thế không? Tới thời điểm bây giờ thì chưa, tại mỗi bài hát thì mình lấy từ những cái trải nghiệm của mình. Nhưng mà mình nghĩ là khi mà mình viết cho những nghệ sĩ khác á, thì nó cũng mình cũng viết từ cảm xúc của mình. Nên là chưa. Khi mà dạo quanh một lượt những bài hát của mình trên Spotify thì mọi người thấy là đây là một người mà hay viết về chuyện buồn, trong chuyện tình cảm, đúng không? Vậy thì người ta sẽ tự hỏi là mình đã trải qua những cái đó chưa? Kiểu trái tim mình đã tan vỡ một lần nào đấy chưa? Thực sự thì mình chưa bao giờ có một cái serious relationship. Thường là nó chỉ là mình thích ai đó nhưng mà they don't like me and I'm like I'm betrayed. Crushed, I'm like crushed. Nếu nhá, sau này mình bắt đầu nghĩ đến cái chuyện là mình sẽ thử có một mối quan hệ nào đấy. Mà mối quan hệ này nó đang trong cái giai đoạn rất là tốt. Thì cái bài hát sẽ là một bài hát nó rất là vui không? Love song. Love song. Vẫn nhắc đến những cái người mà mình thần tượng ấy. Thì mình có thần tượng những người nào không? Taylor Swift, Adele, Ed Sheeran, mình rất thích Julia Michaels. Mình thường thì mình thích những người có thể tự viết nhạc của họ và singer-songwriter. Đấy là lý do vì sao mà tất cả những cái câu
Minh dùng để chào khán giả ấy, luôn luôn có một cái là gì? Singer-songwriter này, hoặc là những cái dòng mô tả trên YouTube sẽ là một ca sĩ ở Việt Nam này, singer-songwriter, luôn luôn muốn được công nhận là một người vừa viết vừa hát nhạc. Mình muốn khuyến khích những người trẻ, những người Gen Z, những người đam mê âm nhạc, họ có thể tự viết nhạc của họ. Và mình nghĩ là đó là một điều mình nên tự hào, như là mình có thể tự viết nhạc của mình. Yeah, I can do it, you know. Thế còn đối với những cái người mà hát rất hay nhưng mà họ chưa có khả năng là tự sáng tác thì sao? Mình nghĩ là đó là một dạng nghệ sĩ khác. Mình nghĩ đó là vẫn một điều cool. Và thường thì những người mà không thể viết nhạc của họ mà họ chỉ hát thôi, là nó rất là vui cho những người như mình, những người viết nhạc cho họ, bởi vì mình có thể tự ra concept và mình, you know, mình muốn là mình có thể biết cái đường đi nước bước trong âm nhạc của mình. Ca từ cũng muốn là mình càng kiểm soát ca từ đấy này, giai điệu mình muốn kiểm soát này. Thế còn phần hình ảnh thì sao? Những cái MV mình có muốn nhúng tay vào kiểm soát nó như thế nào không? MV Fake Happy là mình cũng làm việc chung với Linh Dan và anh Tâm. Thực sự cái đó là MV thứ hai mình quay cho Fake Happy. MV đầu tiên thì bị scrap, nên là quay hết rồi, quay mọi thứ là làm hết rồi. Khi mà xem lại thì không thích. Nó cũng không như mình mong đợi. Lần thứ hai mình quay thì mình ok, cái này là mình phải đụng tay vào. Và mình với Linda và anh Tâm ngồi lại với nhau và plan cái video đó. Làm lại hết mọi thứ miễn để làm sao cho mình hài lòng nhất, đúng không? Vậy thì cái việc viết nhạc cũng vậy đúng không? Đôi khi là mình chia sẻ là mình viết hơn 100 bài đến bây giờ thì chắc là con số vẫn tăng lên tiếp tục. Mình nghĩ Ed Sheeran có nói một cái câu mà mình phải viết rất là nhiều bài để ra những cái bài hay á, nhưng mà mình có một cái vòi mình phải mở nó hoài để có cái nước dơ nó ra. những cái nước dơ, những cái bài dở có rất là nhiều bài dở, nhưng mà mình có những rất nhiều bài hay, mình phải lọc ra, lọc tới từ từ. Nhưng mà những cái bài đấy nó sẽ bị chôn vào dĩ vãng à? Có nhiều lần mình viết xong rồi ngày hôm sau mình nghe lại dở vậy, xong rồi mấy tháng sau mình nói nó cũng không quá tệ, không quá tệ. Nhưng mà có nhiều bài thì mình có thể cho những nghệ sĩ khác. Đấy là cảm xúc của những bài mà đã bị chôn vùi rồi. Còn cảm xúc của những bài đã được mọi người nghe rất là nhiều và được công khai thì sao? Có bao giờ nghe lại xong rồi cảm thấy là hình như mình nên chỉnh chỗ này, mình nên sửa chỗ kia? Tất cả như là nó đã ra rồi và có những thứ mình nhưng mà mình hát cái khúc này mình muốn sửa cái này, mình muốn sửa cái kia. Nhưng mà mình nghĩ là đó là một cái điều tốt, bởi vì mình còn đang phát huy và phát triển. Thì có một cái câu hát nào mà mình cảm thấy là mình nên thay đổi một chút không? Thực sự là cái bài Goldfish của mình đó là I'll be your goldfish what? Goldfish hả? Lúc mà mình 17 tuổi thì mình nghĩ đó là cool, mà bây giờ mình nghe lại mình nói fishy. Nhưng mà có rất là nhiều người thích nên mình cũng nói ok, sure. Nhắc đến cái bài con cá. Con cá vàng ấy. Tại sao lại là con cá vàng nhỉ? Con cá vàng nó dễ quên, như là mình dễ tha thứ. Thế thì cũng ý nghĩa mà. Cũng có ý nghĩa, nhưng mà mình nghe là mình nhìn lại thì mình không có ý nghĩa gì, nhưng mà có những bài nào mà mình cảm thấy là ở lúc viết ra thì cũng bình thường mà, nhưng mà đến lúc mà sau một thời gian mình trải nghiệm hơn ấy, mình có nhiều trải nghiệm hơn rồi, mình xem lại thì mình thấy là hóa ra cái thứ mình viết nó còn có ý nghĩa hơn thế. Cái bài I Should Have Known, cái bài mà mọi người nghe nhiều và thích nhiều nhất. Đầu tiên thì mình cũng không định ra bài hát đó. Bạn đi mình nói ok, chắc mình ra bài hát này đi. Thì trong đầu mình cũng không thích bài hát này lắm. Nhưng là nó cũng khi mà ra thì cái phản hồi của mọi người rất là tích cực và mọi người nghe rất là nhiều, và mình cũng nói ok. Và mình cũng nghe lại nói you know what, true. Cái bài này nó cũng tâm sự rất là thật và mình hiểu vì sao mọi người rất là thích bài hát đó. Lúc nãy mình còn nói là mình có hình tượng Taylor Swift. Nếu bây giờ nhá, Taylor Swift xuất hiện đằng sau tấm màn. Okay. Dead. Rồi sao rồi mình sẽ nói gì xem không? Chắc không nói gì mà. Nhưng mà Taylor lại muốn mình nói cái gì đó. Vậy hả? Nếu Taylor bị creative block thì Taylor sẽ làm gì? Nhưng mà khi mà không viết được bài hát thì Taylor làm gì? Ok, maybe là sau này sẽ gặp thì nhớ lại hỏi câu đấy. Tại vì là mình chuẩn bị tinh thần trước mà. Okay. Manifest universe. Manifest vũ trụ. Minh là một cái nghệ danh mà tất nhiên là khi mà một người ca sĩ xuất hiện trên thị trường ấy, người ta sẽ đặt rất nhiều câu hỏi này. Tại sao nghệ danh như thế này? Tại sao phong cách lại như thế này? Rồi rất nhiều câu hỏi khác. Thì bây giờ là mình cũng chia sẻ là tại sao mình muốn chọn nghệ danh này rồi, bởi vì nó mang tính Việt Nam, đúng không? Bởi vì là mình muốn giữ cái không muốn cái tên tiếng Anh nào khác. Nhưng mà có một điều nhá. Nếu mà search trên Google á, không search trên Google á, nếu mà Minh tên bài hát thì nó sẽ ra. Còn nếu mà Minh just Minh nó là khó đúng không? Có nhiều người cũng hỏi mình là
mình nó khó search, tại là cái tên của mình ở trong đầu mình thấy nó cũng đều nhau á, mà cộng thêm cái gì nữa mình thôi cũng thấy hơi bị dư, nên là Minh viết Hoa. Tại vì dạ mình viết Hoa dạ. So maybe mọi người search quote Minh quote. Bây giờ nếu mà được nói một câu nói mà kiểu cục mác Minh ấy, thì nó sẽ là câu gì? Are you happy? I don't know. Are you happy? Are you fake happy? Yeah, are you fake happy? Are you really happy? Thế thì bây giờ một câu hát mà nó mang tính mà nó Minh nhất. Có một bài mình chưa ra nhưng mà một cái bài mình đã biểu diễn live nhiều lần rồi. Nó gọi là I don't know, và có một cái câu là I don't know what I'm doing, I don't know what to say. Nghĩa là tôi không biết mình đang làm gì, tôi không biết nói gì. Thực sự thì một cái câu nói của mình. Thường thường mọi người hỏi mình đang làm như thế nào, I don't know. Hư vô đúng không? Yeah, giống như là mọi thứ nó xảy ra sao là mình chỉ đi theo cái đi theo cái cảm hứng, đi theo cái cảm xúc của mình. Có muốn biết về chuyện tình cảm của mình sẽ như thế nào sắp tới không? Lỡ rồi. Đã đến đây rồi. Mức độ muốn biết là bao nhiêu trên thang điểm 10 nào? 3. Nào bây giờ nghĩ sẵn một câu hỏi trong đầu đi nào. Ok. Rồi. Mình sẽ bị ế suốt đời không? Let's see. Not that. Oh my god. Uh-oh. Chắc không đâu ha. Ok, lá bài này ấy, nếu mà nói về phần nếu mà nói về công việc, đã đến lúc mình phải nghỉ ngơi. Okay. Còn nếu mà nói về tình duyên thì có thể là chưa sẵn sàng đâu. Ok, Chắc là mọi người sẽ thắc mắc về một cái hình mẫu, một cái nét tính cách mà một người mà mình muốn tìm kiếm. Đó sẽ là những nét tính cách như thế nào? Mình nghĩ là một người thích dành thời gian cho mình, một người vui tính, một người hòa đồng với bạn của mình. Thực sự thì mình nghĩ cái người đó phải keep up được với những cái trend đó, những cái thứ mắc cười á. Nghĩa là mình nói cái gì mắc cười mà họ không hiểu cũng bó tay. Nên mình nghĩ là họ cũng phải cập nhật được những cái những cái thứ vui trên mạng. Đấy là về tính cách, thế còn cái sự nghiệp của ta là sao? Mình nghĩ là công việc gì cũng được nhưng mà họ phải đam mê á. Nhưng mình không muốn một người làm biếng á. Người ta hay nói nhiều về hình mẫu lý tưởng. Nhưng mà theo mình thì có một ai gọi là lý tưởng không? Mình nghĩ cho mình thì there is the one. Mình nghĩ là có nhiều người có nhiều the one, như là họ sẽ có the one xong rồi họ break up rồi họ tìm another the one, you know. Nhưng mà chỉ có một the only one không? The one is the only one. Chỉ có một duy nhất một người không? Khi mà mình đang trong một cái mối quan hệ, there is only one. Yeah, but if you break up, I guess you find another one. I don't know. Vậy là the one của mình có thể có rất nhiều người. Có rất là nhiều người, như là apparently no one. Mình nhìn lại những cái mối quan hệ đã qua với mình ấy, những cái mối là crush, những cái người mà mình thầm thương trộm nhớ, thì mình có thấy là có một người nào mà mình cảm thấy mình vẫn vương vấn ở đâu đấy trong. No, I got over it. Mình mất bao lâu để quên một người? Oh my god, very long, lâu lắm. Em mình nghĩ là một khi mà mình đã viết hết những bài hát, mình đã viết về họ, thì mình đã I'm over it. Mình viết chừng nào mình cay sao? Tức là dùng bài hát để vượt qua nó. Yeah. Thế nếu nghe lại bài hát đấy xong rồi nhớ lại họ là sao? Oh yeah. Cái bài hát I should have known là cái initial của cái người đó, you know. Là không nghe luôn là. No, I listen to it. Giống như là cái bài hát là ISK, right? Và trong cái đó là có cái tên của người đó in there. Nhưng mà mình có bao giờ nghĩ là nếu mà người ta nghe được cái bài đấy thì mình đã biết là anh này đang viết về mình không? Well, I don't know. Well, you can go on Spotify and listen. Mình có bao giờ sợ cái cảm giác là ok, mình đang đưa một quan hệ này của mình vào bài hát, và người ta nghe xong người ta sẽ có những cái câu hỏi tấn công mình không? Tấn công thì mình tấn công trong mà kết mình kiểu là mày đang viết về tao hả? Kiểu đấy. Chưa, người đó chưa biết nhưng mà maybe, I don't know, có thể. Mà nếu mà người ta hỏi mình cũng I don't know. I wrote about someone else. What? Mình viết một bài hát nhưng mà mình không quá cụ thể nói về cụ thể về người đó, mà chỉ là cái chung chung thôi. Không, mà thường mình viết nó đủ detail và chi tiết, nó vui hơn. Nên đó là một cái trải nghiệm riêng của mình đó, nên là không có đụng hàng với những nghệ sĩ khác được. Nó là một cái chất riêng. Những cái điều mà mình hơi lãng mạn hóa trong tình yêu này. Mình thích cảm thấy quan trọng. You know, like I like feeling special. Giống như là khi mà mình dành thời gian cho một người nào đó, họ cũng dành thời gian cho mình, chứ là
Mình có thích một người mà nói nhiều không? Bởi vì mình thích lắng nghe. Yeah. Đúng không? Yeah, mình nghĩ là mình cần một người nói nhiều. Tức là mình mong muốn tìm một người đồng điệu với mình về mặt gì nhất? Không, là mình nghĩ là cùng sở thích hả? Mình nghĩ thích nghe nhạc và thích những như pop culture. Thích nói về những thứ đó. Những thứ vui trong cuộc đời này. Ví dụ bước ra khỏi phòng này 1-2 ngày sau có người yêu. Okay. Just for example, ví dụ thôi. Và người ta muốn mình hát một bài dành cho người ta thì đó sẽ là bài gì? Có cái bài gì đó, cái một bài gì mình gần đây Heartbreaker nha. Heartbreaker, you were just there. Cái bài gì đó, cái bài You are the only exception, bài của ai ta mình không nhớ nữa. Của Lady Antebellum. Thế còn nếu mà chọn một bài hát của Taylor Swift? Bad Blood. I'm just saying. Bad Blood. Maybe Lover. Maybe Lover. Yeah, maybe Lover. Yeah. Mình không cần tìm kiếm tình yêu lắm ngay bây giờ, nhưng mà đã có bao giờ mà mình nghe một câu chuyện rất là lãng mạn từ một người nào đấy xong mình bảo tình yêu đẹp quá, mình cũng nên muốn có tình yêu. Oh my god, TikTok. Như là mình lướt TikTok. These people. But yeah, mình nghĩ là khi mà mình thấy người khác vui thì mình cũng hạnh phúc cho họ, you know, like good, not for me now but fun for you. Nhưng mà lỡ mình nhìn thấy những cái câu chuyện chia tay đau buồn rồi cắm sừng rồi tất cả những thứ tồi tệ nhất trong tình yêu nó xảy đến thì sao? Thì lúc đấy mình có sợ yêu không? Mình thấy những thứ đó nó cần thiết á, bởi vì mọi thứ trên mạng xã hội nó quá là perfect và hoàn hảo á. Và fake happy. Giống như khi mà mình thấy nhiều người ta break up rồi đó, họ quá hạnh phúc, họ quá hoàn hảo, tại sao họ lại chia tay? Nhưng mà thực sự đằng sau cái relationship đó thì có những cái problem mà họ không có trưng bày trên mạng xã hội, nên là mình nghĩ là họ nên nói về những cái issue của họ. Có thể những cái chia sẻ của họ sẽ giúp những cái cặp đôi khác, you know. Sắp tới thì mình sẽ có những dự định gì? Trong năm nay thì chắc sẽ có album. Yeah. Trong năm nay. Cái này có phải gõ không nhỉ? Được. Nó có được. Sẽ có những collaboration. Là gõ này là sẽ may mắn đúng không? Chắc vậy hả? Không biết nữa, mình thấy người ta làm, mình làm theo á, tại spiritual, you know. Single với một nghệ sĩ quốc tế và một vài single nữa. Thực ra là cái album mà định ra mắt trong năm nay, đúng không? Nhưng mà bị dịch. Yeah, thực sự thì năm trước nhưng mà phải đợi lại năm nay. Hy vọng. Yeah. Rồi bây giờ thì sẽ bóc một lá bài cuối. Okay. Để xem là cái dự định nhất sắp tới nó sẽ như thế nào. Okay. Okay, just a goofy one. Cái dự định sắp tới. Better not be the dead one. Nằm ngủ để chắc xỉu. What's this? I don't know what this is. Có thể là mình sẽ cần bỏ lại nhiều thứ nhưng mà nhưng những cái sự bỏ lại này là sự cần thiết. Có nghĩa là chắc chắn nó phải xảy ra để mình có thể tiến tới con đường tiếp theo của mình. Chúc cho những cái quãng đường sắp tới của mình sẽ thành công nha. Vừa rồi cũng là những cái giây phút cuối cùng của tập Gen Z truyền ngày hôm nay. Vui quá. Cảm ơn mọi người đã cùng lắng nghe những cái chia sẻ chân thành của mình. Và có thể là trong cái buổi hôm nay có những cái câu chuyện về sự nghiệp, câu chuyện về tính cách thì mình cũng đã hé lộ nhiều thứ trên những cái phương tiện khác rồi. Nhưng mà có thể những cái câu chuyện về tình yêu thì đó lại mới mọi người. Exclusive, it's such exclusive. Bạn độc quyền thôi nha mọi người ơi, độc quyền. Cảm ơn mọi người đã đến với chương trình ngày hôm nay và cảm ơn Minh đã có mặt trong podcast ngày hôm nay. Cảm ơn mọi người đã cho mình tới đây ngày hôm nay và bóc lá bài. Và hy vọng sẽ gặp mọi người vào năm sau và để coi nó có đúng không. Một tính từ mình miêu tả về buổi xem bói ngày hôm nay, một xem tarot ngày hôm nay vậy. Vui. Có học được cái gì mới không? Có gợi mở cái gì mới? Mình học được cách để tâm linh hơn. Tâm linh hơn. Ok, cảm ơn Minh nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Cảm ơn mọi người đã đến với Gen Z truyền ngày hôm nay. Các bạn có thể theo dõi Gen Z truyền trên YouTube, Spotify, Apple Music và đón chờ những thông tin thú vị tại fanpage cũng như Instagram của Vietcetera nhé.